Mùa đông lạnh đã tới, cho cái lòng phơi phới, đồ mới, áo mới và tất cả đều mới, đúng không chị? Đúng không chị? Dạ, đó, em lộn. Thật ra là mùa đông lạnh đã tới, cái lạnh tràn trề đã khắp mọi miền quê. Dạ, ngày hôm nay chương trình Chắc Phải Mẹ Bỉm Sữa lại quay trở lại với tất cả mọi người rồi đây. Dạ, và lần này chỉ có mình em bận đồ lạnh, chị không bận đồ lạnh sao? Cũng hơi lạnh rồi đó, chắc hồi tôi mặc áo khoác. Dạ, sự quay trở lại của Thanh Trần và bác sĩ Đào Thị Yến Thủy, trưởng khoa dinh dưỡng của Bệnh viện Quốc tế Hạnh Phúc. Chào Dạ. Thanh Trần nha, rất hân hạnh được gặp bạn. Xin kính chào quý vị khán giả. Hôm nay chúng ta sẽ lại tiếp tục đến với những câu chuyện của những người mẹ, của những nỗi lòng khi mang thai, khi đẻ con và có rất nhiều chuyện khác nữa. Và vâng, không nói nhiều nữa, chúng ta sẽ đến với nhân vật của chúng ta ngày hôm nay. Thanh. Dạ, xin chào chị. Dạ, xin mời em chị. xin chào tất cả mọi người, em chào bác sĩ và chị Thanh Trần. Em tên là Lê Thị Dung, hiện tại em 22 tuổi và em là chuẩn nội trợ luôn, mẹ bỉm sữa luôn ạ. Dạ. Là chị kết hôn bao lâu và có bao nhiêu bé? Em kết hôn thì mới được có 1 năm thôi, nhưng mà thật ra bé em thì nó được đã gần 2 tuổi rồi. Đó, có gì đâu mà ngại chị, chúng ta đều giống như nhau, chúng ta đều như vậy, có gì đâu, mình kết hôn sau rồi con mình lớn cũng được. Dạ. Lúc đó được 5 tuần, hai vợ chồng xin ba cưới mà ba mẹ không cho. Cái rồi hai vợ chồng kéo nhau vào Sài Gòn tự lo cho nhau, rồi nguyên 9 tháng 10 ngày đó là hai vợ chồng tự lo cho nhau rồi sinh con vậy thôi đó bác. Trời ơi, sau khi mà bỏ đi như vậy thì hai vợ chồng sống với nhau như thế nào rồi? Bầu em không ngán gì hết. Không ngán. Cái gì em cũng ăn được. Nửa đêm, đang 12 giờ đêm em cũng gọi chồng, mà chồng ơi vợ thèm ăn ốc quá. Anh lại lấy xe lòng vòng nguyên cái quận 12 anh đi kiếm ốc về cho em ăn. Rồi. Dạ. Nghe nói hình như ăn ốc xong mốt đẻ ra em bé sẽ bị nhớt đúng không bác? Thật ra bé nào mà không bị nhớt, mà đúng là cái nhớt, cái lớp rêu mà lúc mới sanh có đó là lại là tốt cho con á chứ. Thì rõ ràng lúc mang bầu ăn gì thì nó cũng là thêm chất dinh dưỡng cho con thôi, chứ không phải là uống cà phê rồi con đen hay là uống sữa con trắng hay là ăn đó đâu, nó không ảnh hưởng nhiều lắm đâu. Chị không ngán gì nên ăn uống khỏe như vậy thì chị có tăng cân nhiều hay là thay đổi về tính cách không? Em ăn được lắm, nhưng mà bầu thì cũng chỉ lên được có 7 kg à. Dạ, em từ 40 kg mà em lên được có 47 kg thôi. Em thì nóng tính từ lúc nhỏ rồi. Ai nhây gì với em là em rất là hung dữ. Mình có một cái áp lực suy nghĩ về gia đình, nhưng mà em phải có chồng bên cạnh, cho nên mà lúc đó em cũng thoải mái tư tưởng lắm. Thì trong lúc đó là ăn uống sao, đơn sơ lắm hay ăn là đủ 3 bữa không, rồi có những phụ hay uống sữa gì thêm? Không đầy đủ được, tại vì lúc đó không có đủ kinh tế, nhưng mà ăn chỉ thuận theo tự nhiên thì mình hai vợ chồng có gì ăn đó thôi. Bầu nhỏ là do ăn không đủ chất chứ không phải là do mình ăn bao nhiêu nó cũng nhỏ hả? Dạ. Bác ơi, mình có một cái bí quyết nào để mà khi mình mang bầu mình ăn cái gì vô mình vẫn còn đẹp mà bầu mình vẫn nhỏ mà con mình vẫn lớn được không bác? Có cái đó chắc chắn sẽ được giải Nobel đó nha. Không cần phải ăn thiệt nhiều, không phải là ăn gấp đôi cho mình cho con, nhưng mà mình phải ăn đầy đủ dinh dưỡng. Thì trong mình nói về thức ăn đi ha, trong bữa chính á, thì mình phải quyết định là hôm đó mình ăn cơm hay ăn bún hay ăn bánh mì, là mình mua cái thực phẩm bột đường đó. Cái khó nhất là mình là mua thịt hay cá, đúng không? Với cái đồng tiền của mình nếu mà ít thì mình đừng mua thịt bò chi, mình có thể mua thịt heo hay thịt gà rẻ hơn nè, hoặc là mua cá, có thể cá cơm nhỏ nhỏ nguyên xương vậy chứ còn tốt hơn là cái miếng cá thu hay cá hồi nha. Ăn đậu hũ nè, nó cũng rất nhiều đạm. Gan ha, gan heo, gan gà cũng rất là tốt, nhiều chất sắt, nhiều canxi, nhiều vitamin A cho con cho mình luôn. Uống sữa, nếu mà mình có tiền mua sữa bầu cũng được, rất là tốt. Nhưng mà nếu không có mình uống sữa tươi cũng được. Em thì lúc đó thì chồng nhịn ăn sáng để lấy tiền mua sữa bầu cho em. Em vẫn có sữa bầu uống. Nhất là mẹ phải lên cân cho đủ nữa. Hồi mà trước khi mang thai mà mình 40 kg thì mình hơi gầy đúng không? Dạ em hồi con gái mình hơi gầy, thì mình hơi gầy thì lúc mình mang thai mình phải tăng nhiều hơn mọi người một chút. Người bình thường không có gầy á thì mình tăng từ 10 đến 12 kg trong 9 tháng là tốt. Còn nếu mà mình hơi suy dinh dưỡng trước khi mang thai thì mình phải lên nhiều hơn 14, 16 kg. Con em sanh được bao nhiêu ký không? Em sanh bé thiếu hơn 1 tháng. Thiếu 1 tháng. Thì bé em được có 2,6 kg. Nhưng mà như vậy thì cũng đỡ rồi, cũng không có ở mức là suy dinh dưỡng. Chia sẻ của bác thì nó rất là hữu ích dành cho những mẹ bầu nào mình đâu có thể lựa chọn được hoàn cảnh của mình, lỡ như mình không có điều kiện kinh tế như những người khác, mình cũng thể lựa những cái loại thực phẩm mà nó rẻ tiền mà nó có nhiều chất bổ dưỡng cho chúng ta nữa. Cho nên là những mẹ bầu nào mà đang có kinh tế khó khăn thì chúng ta hãy lưu tâm về vấn đề này nha. Đó, thì trong cái thời kỳ mà mang thai vậy là ăn uống sao, là chồng nấu cho bạn hay là sao? Đúng rồi, chồng em đi làm, có hai vợ chồng thôi, chồng đi làm, mình em nhà với 4 bức tường tự lo cho mình thôi. Ai khi mà hỏi thì người ta cũng bảo là em có rơi vào tình trạng bị trầm cảm không? Không có ai nói chuyện hết.
Lúc đó thì tivi không có, điện thoại không có. Như bản thân em thấy em giống như một người có một tinh thần thép vậy đó. Em không sợ một cái gì hết. Lúc đó chị nghĩ là có con rồi là mình vui, mà với lại một phần là mình có chồng nữa. Chuyên quá phần đi đẻ đó này, cái phần đi đẻ thì nó mới vui nè. Chị đi một mình hay là có ai chở chị đi? Thì cũng chỉ em với chồng thôi. Em đau đẻ là 2 giờ sáng, nhưng mà em cảm giác em vẫn đang chịu được. Thì em cứ nằm đó, em quay sang em thấy chồng ngủ ngon thôi, giờ chồng đang mệt sao kêu nỡ kêu. Em nằm đó em chờ tới 6 giờ sáng. Em đau mình, em chờ 6 giờ sáng kêu không chịu nổi nữa, kêu chồng dậy. Em ngồi, chồng thì cứ lúc nào luôn cũng không biết làm gì, em thì cứ la ầm đánh rồi, tại vì chưa cái ngày sinh chưa có chuẩn bị đúng không? Dạ, thì bác chồng kêu bảo ủa đẻ chi bà, mới có 8 tháng chi đẻ. Thì em hỏi không biết, đẻ rồi đau lắm đẻ rồi. Rồi đi ra tới ngõ ấy, tới cổng ấy, thì chị hàng xóm chị hỏi hai vợ chồng ngủ đi đâu rồi. Em kêu đi đẻ chị. Em còn cười, em kêu đi đẻ mà trong đó rất là đau. Cái rồi hai vợ chồng lên tới bệnh viện, đau em đi phía sau, chồng em thì anh chạy vào trước, anh kêu bác sĩ cấp cứu, đau quá rồi. Cái bác sĩ cứ ai đau, bị sao đau, không phải em đâu, vợ em đau, đau gì, đau đẻ. Cái vào tới thì bác sĩ chờ em mới nở có phân à, thôi ráng chờ đi chút nữa rồi lúc nào mà 7-8 phân rồi bác sĩ kích đau cho đẻ. Cái em thấy em lên thì cũng thấy có mấy bà mẹ cũng đau vật vờ lắm. Nhưng mà em thì em cứ đứng em cười. Đứng cười? Dạ. Mình cũng đang đau, mình đứng nhìn ta cười. Đau đến 11-12 giờ trưa rồi, vào phòng chờ thì chồng kêu bảo thôi bây giờ chồng đi ăn, vợ chịu khó nằm đây chờ đau chút nha, chồng đi ăn rồi chút chồng xuống với vợ nha. Chồng đi đâu em không biết luôn. Mà đến 2 giờ thì chồng mới quay xuống, thì lúc đó em đẻ rồi. Trời. Lúc mà em vào đẻ thì bác sĩ chỉ khép cái cánh cửa lại thôi. Chồng em chạy xuống, chồng em nhìn qua cánh cửa này, chồng em cứ vợ ơi cố lên, em nghĩ bụng trời tôi đẻ rồi ông, em cố gì nữa. Ủa là không thấy là mình đẻ rồi hả? Dạ không. Dạ lúc đó thì bác sĩ đang trùm một cái miếng vải lên trên bụng em thì anh đâu thấy được. Em bé nhà em nó cái mũi nó có mấy cái chấm gì trên mũi á, màu trắng. Thì anh mới hét, anh la quá trời bệnh viện, anh hỏi trời ơi bác sĩ làm gì con tôi có mấy cái nút. Trời ơi, ông chồng sao lố lăng như vậy? Anh la làng lên một cách rất là lộ liễu, chồng em rất lố lăng. Dạ chồng em như kiểu là người rất là luống cuống không biết cái gì á. Dạ. Ủa bác ơi, mấy cái chấm mà trên mũi này nó là bị cái gì bác? Những em bé mà mới sanh xong á thường hay có một số những cái chấm là giống như hạt gạo á ở trên mũi và trên mặt. Những cái hạt đó là lành tính thôi, những cái khối u đó lành tính thôi. Mình tắm rửa, mình lau chùi nó tự nó hết à. Rồi. Nhiều quá dày đặc trên mặt cũng vậy luôn. Đúng rồi. Khi mà sinh xong ở trong bệnh viện chăm con rất là thoải mái hay là có chồng phụ hay là gặp khó khăn gì không chị? Vợ chồng em từ đầu đến cuối chỉ khó khăn về kinh tế thôi. Hai vợ chồng trẻ đâu biết gì. Lúc mà con ị phân su đêm đầu tiên thì không sao, đêm thứ 2 con ị phân su, trời ơi chồng em anh lại làm đình làm đoàn lên, anh lại tưởng là con bị sao, kêu bác sĩ quá trời luôn. Bác sĩ nửa đêm 2 giờ sáng bác sĩ y tá chạy vào 5-6 người đó, rồi bị sao đây bác sĩ coi đây, cái anh gửi cái bỉm ra rồi có cái gì đâu có ị phân su, bác sĩ la hai vợ chồng. Lần đầu tiên em thấy mà chị. Đúng dạ rồi. đúng rồi. Dạ. Anh lúc mà về tới nhà bé ị lần nữa anh kêu ủa sao phân này nó khác. Về nhà lại tiếp tục lại lo nữa, lại gọi điện cho bác sĩ giờ phân em, con em nó không màu đen nữa, nó màu vàng là sao bác sĩ. Bữa em thấy phân của con màu xanh lá cây nên còn sợ nữa. Trời ơi gì ghê vậy? Uống sữa màu trắng màu xanh lá cây. Trời ơi sợ muốn chết luôn. Đúng rồi. Đó. Tại vì cái phân ở trong bào thai là nó từ mấy tháng nay rồi. Nên phân su thường có màu đen. Và sau đó thì bú sữa mẹ đúng không? Thì cái phân của con thì thường nó sẽ có màu vàng. Nếu mà bú mẹ thì vậy. Còn nếu mà con mình bú sữa bò thì trong sữa bò đó người ta bổ sung thêm chất sắt, cho nên là phân của con mình có màu xanh rêu. Thì cái đó là bình thường thôi, cái màu đó có không sao. Đừng có màu đỏ lại sợ là đi tiêu ra máu thôi. Chị khi mà đi về từ bệnh viện về nhà thì cái chuỗi ngày chăm sóc con nó diễn ra như thế nào? Vừa mới xuất viện ra tới cổng bệnh viện ấy thì chồng em là anh chạy xe máy, anh chạy về trước, còn hai mẹ con thì bắt taxi về. Trời ơi lâu lắm mà mình mới được đi ra ngoài, phải đi vòng vòng một chút rồi mới về được. Cái chồng em anh chạy về tới nhà cả tiếng đồng hồ, còn hai mẹ con thì vẫn ngồi taxi kêu gọi điện thì chồng bảo hai mẹ con đi tới đâu rồi, thôi bố cứ ngồi với chờ chút nha, hai mẹ con đi vòng vòng một chút ngắm cảnh rồi về cho thoải mái con người ấy nha. Cái rồi về tới nhà thì chồng không biết nghe ai mách hay nghe nói gì cũng đốt giấy gì này nọ để cho bé vào, bé khỏe gì, bé lành ấy. Sinh được 2 tuần em gửi bé cho hàng xóm để đi điều trị cái ngực vì bị áp xe. Bác ơi, áp xe là gì? Có nhiều người vẫn chưa biết áp xe là áp cho chiếc xe hay là sao đó. Chị nghe em kể cái chặng đường em đi về mà em còn có thời gian đi ngắm cảnh nữa. Chị biết em là một cái người là
rất là lạc quan, chứng tỏ em là người có rất là nhiều sữa mẹ rất là nhiều đúng không? Dạ đúng rồi. Em tiếc sữa mẹ rất là nhiều, Dạ, rất là rất là dồi nhiều dào. luôn chị. Và em có một đặc điểm là em cho con bú nhiều. Dạ. Bú theo nhu cầu của con, thì con bú thì nhiều mình càng ra sữa Dạ, nhiều, đúng cho rồi. nên là sữa ra nhiều là một vấn đề. Mà nếu mà bé bú không hết thì có thể là cái sự ứ trệ mình sẽ để hoài ở trong ngực ha. Và chắc chắn là em đã có một cái phần là nó bị rách, bị tổn thương ở đầu nấm vú, có thể là do em bé hoặc là do mình có thói quen là mình cứ hay lao cái ngực á, mà không kỹ là có thể là bị trầy xước, dẫn đến áp xe vú. Áp xe là bị một nhiễm trùng đó, con vi trùng, những cái vi trùng ngoài da mình á, nó qua cái vết thương ở trên nấm vú của mình, nó đi vào và nó làm một cái nang tuyến sữa bị hóa thành mủ, vi trùng nó sinh sôi nảy nở trong đó. Rồi mình phải dùng kháng sinh. Dạ đúng điều rồi. trị cho Em có dùng hết kháng sinh thì con em mất sữa luôn. Bác sĩ khuyên là không nên cho con bú nữa. Đúng rồi. Lúc đó bé em 2 tuần là mất sữa mẹ luôn, là em phải cai thuốc, cai sữa bằng thuốc. Rồi. Dạ. Mà lúc đó là phải mổ luôn hả chị? Đau không chị? Dạ, trời em đau em la, chắc bác sĩ phải, em la tới trời xanh luôn. Đến lúc bác sĩ Đau thấy lắm. thôi con này nó la quá trời, cho thuốc mê đi. Mình có thể là giảm Sữa đi không ra nữa thiếu luôn đó nhiều, chị. nhưng mà mình có thể tạo lại được á. Nếu mình tiếp tục cho con mút vú ha, rồi uống thêm sữa ngoài bằng muỗng và mình tiếp tục cho con mút vú thì mình sẽ tạo sữa lại, phòng ngừa để không bị cái tắc tia sữa và áp xe vú. Thứ nhất là mình cho con bú á, cái tư thế bồng rất là quan trọng. Mình bồng con cho bú thì nhớ là bồng cái đầu con lên đây ha, đừng có bồng trên cái đầu con trên cái bàn tay của mình nha, phải để lên cánh tay này, ôm người con và phải ôm người con nằm nghiêng lại. Cái rúng con không có chỉ lên trời mà cái rúng con phải úp vô rúng mẹ như thế này, người con nằm nghiêng lại, cái đầu con không xoay thì con không có dằn nấm vú mình, và như vậy mình sẽ không bị tắc tuyến sữa và dẫn đến nứt nấm vú và bị áp xe vú. Dạ. Ha, cho nên là cái bồng rất là quan trọng. Ngoài cái việc mà sữa mẹ rất là quan trọng thì cái tư thế nó cũng rất là quan trọng trong cái việc mà cho bé bú. Nhiều khi bé bỏ bú vì lý do gì chúng ta không biết, nhưng mà nó lại là xuất phát từ chúng ta do cách bế sai chẳng hạn đó. Các mẹ nào đang nhất quyết là nuôi con bằng sữa mẹ, em thấy có rất là nhiều người nhất quyết là 100% phải nuôi con bằng sữa mẹ luôn đó. Cho nên là hãy nghe theo những cái lời khuyên của bác nha. Ủa là mình phải về tiếp câu chuyện của chị này đúng không? Đó, câu chuyện là đi về nhà chăm con là có gặp khó khăn không? Con chị khó chăm không? Em rất là khó luôn, tại vì em đâu biết cái gì về cách chăm con đâu. Lúc mà em bị ấy thì chỉ có chồng em là anh là người lo bỉm sữa tã cho con hết, tắm cho con hay là du con ngủ thì chồng em làm hết. Sau 1 tháng là chồng em bắt đầu đi làm để có tiền, lấy tiền ăn nữa. Thì lúc đó em mới bắt đầu lâm vào trận, không biết tắm cho con sao, giờ cũng gọi điện hỏi chồng tắm con sao, chồng cũng chỉ rồi. Ở nhà tại vì lúc đó em vẫn đang còn đau, chưa lành vết thương thì em cũng phải ráng chịu, cũng không có điện thoại để lên Google xem là con ăn uống khẩu phần của con sao, bữa dinh dưỡng gì em không biết, chỉ thuận theo tự nhiên là hai vợ chồng ăn gì con ăn đó. Nhưng mà lúc nhỏ thì bé bú sữa, dạ bé chỉ công uống thức, sữa đúng không? Dạ Mình đúng mua rồi sữa chị. bột công thức cho bé bú bằng Dạ. bình đúng không? Dạ. Bé uống xong là bé ngủ được thôi. cái đó. Dạ. Không khóc không gì hết. Đến lúc mà được 3 tháng là khóc nguyên đêm. Em đẻ xong là 40 kg, về tới nhà chỉ xong tháng rồi em xuống còn được 32 kg. Đúng rồi, như vậy thì cũng mất sữa thiệt đó. Dạ. Tại vì sức khỏe mình xuống, mình gầy vậy. Dạ. Đến thời da thì của em nó cũng sạm đi luôn. Thực ra mình có con nhỏ mình sốc nhất là cái vụ thức đêm á. Dạ. Tại vì mình đã quen là mình thức ban ngày thôi, còn ban đêm là mình ngủ. Hồi đó em có cho con tắm nắng không? Đang đau trong 2 tháng đầu là em không cho con tắm nắng được. Nhưng mà đến tháng thứ 3 em bắt đầu cho con tắm nắng thì nó không còn khóc đêm nữa. Đúng rồi đó, thấy chưa? Dạ. Mình thấy rõ ràng là thiếu vitamin D khi mà thiếu rồi. tắm nắng đó. Bác sĩ Làm cũng cho có con tư vấn cho em là thiếu vitamin D là cần phải tắm nắng cho bé. Cái kinh tế của mình đã cải thiện chưa hay là vẫn còn khó khăn mà nó có ảnh hưởng tới con cái của mình không? Dạ đến cái lúc mà chồng em bắt đầu đi làm thì mới ổn lại được. Còn tháng đầu về nhà hai vợ chồng thật không gì ăn hết. Chỉ ăn mì vậy thôi. Ăn mì thôi Dạ, có hả? hôm còn phải nhịn nữa Trời gì á? để dành tiền mua sữa cho con. Tại vì không có ai có thể giúp được hai vợ chồng, mà tính chồng em thì rất là độc lập. Anh không muốn dựa vào ai hết, chỉ muốn tự tay lo cho hai mẹ con thôi. Bé được 4 tháng là em bắt đầu lên trên mạng để xem là con ăn dặm được chưa. Nhưng mà thật cũng không biết. Em thấy nó cứ dài ra mà nó không có to, nó cứ dài. Nó dài thôi, nó không có lên cân. Dạ. Con nó như vậy thì cũng cứ phải tư tưởng mình phải thoải mái lên mới chăm được con. Lúc đó em cũng hơi bắt đầu rơi vào tình trạng trầm cảm rồi. Vì con không chịu ăn, sữa không uống, không ăn một cái gì mà em không có ai để tâm sự hết. Nhưng mà chồng cũng an ủi, chồng kêu bố con mình nó coi như vậy là tại vì ba mẹ nó nhỏ.
đổ thừa cho gen nói vậy đi mình nói. Dạ, vì chồng an ủi em thì em nghe được những cái câu đó thì chồng bảo thôi bây giờ không lớn sao lớn, không phải lo gì hết á, cứ yên tâm đi chăm con rồi anh đi làm anh lo cho hai mẹ con được. Như vậy cho nên em có một cái động lực để em chăm con, xong em thoát khỏi cái trầm cảm đó luôn. Thì cái việc mà cho con ăn uống dinh dưỡng như thế nào mà tại sao tự nhiên sao có chuyện mà dài đó mà nó không lên cân thì nghĩ chắc không tại nó gầy quá. Dạ. Nên nhìn thấy dài thôi chứ không có được mũm mĩm sổ sữa. Tiếp một cái điều là mình mất sữa mẹ sớm ha, chứ nếu có sữa mẹ thì rõ ràng mẹ chỉ cần ăn cơm với những cái món ăn thông thường thì mình cũng có thể tạo sữa được cho con, thì nó đỡ tốn tiền hơn là cái việc vợ phòng phải nhịn ăn mà mua sữa cho con. Bé được hơn 3 tháng là về quê hai vợ chồng xin cưới, lúc đó mới được cưới. Ngày cưới của em là em còn phải gửi bé bên hàng xóm mà. Ủa tại sao vậy chị? Thì tại vì mọi người dị nghị đó chị. để cho Khi mà em cưới thì có người cũng cứ đi sau lưng em nói ủa con này nó có bé mấy tháng rồi giờ nó mới cưới. Em vẫn không buồn đâu. Em nghĩ mình ô bây giờ mình có con, bây giờ mình cũng mặc váy cưới rồi, đâu có ai nói gì đâu, ai sống thay cuộc sống của mình đâu. Dạ. Cái suy nghĩ vậy là rất đúng đó chị. Lúc em mọi người về hết rồi, hai vợ chồng lột đồ chạy qua hàng xóm bế con về liền. Dạ. Đặt con ở phòng cưới, cái anh chụp hình đó, bây giờ nó sướng không? Nó vừa cưới xong có cục nằm nó sướng không? Lúc 4 tháng tuổi là em lên Google xem là bé ăn dặm cái gì. Nhưng mà chỉ cái gì em không biết luôn. Em chỉ gọi về hỏi mẹ chồng kêu bảo bây giờ con có cho uống sữa thì bé đang nào uống sữa thì đến 6 tháng rồi mẹ bày cho con cái ăn dặm. Chính xác. Trời, mẹ chồng em là cập nhật kiến thức rất là tốt đó nha. Dạ. Chứ trước đây khoảng 5 năm là còn khuyên là 4 tháng ăn dặm. Nhưng mà trong những năm gần đây thì khuyến cáo lại là phải nên là 6 tháng để cho hệ tiêu hóa con trưởng thành tốt. Dạ. Là con uống sữa nhiều thì con mới cao tốt. Con được cân nặng chiều cao nhiêu không? Dạ bé em được 11,5 kg và cao 86 phân. Wow, rất là tốt em, chúc mừng em ha. Con như vậy cao là bằng 2 tuổi rồi đó. Dạ. Cân nặng thì cũng đạt chuẩn rồi ha. Lúc mà chị đẻ xong á là chị có bị cái vấn đề, thí dụ như em bị giống như là em bị tiêm thuốc mê á, xong rồi cái đầu óc em bị quên trước quên sau, quên nhiều lắm, bị thay đổi về cơ thể, bị nhức lưng nhiều thứ mà em không biết tại sao tới giờ vẫn chưa hết cái bệnh hay quên của em. Nó không biết chị có bị gì em thì ảnh hưởng sức khỏe không? Có, em thì bị mắt rất là mờ mà cay nữa, tại vì lúc sinh xong là không có cái gì để, không có tivi, không có điện thoại, không có gì, mà em thì chỉ đọc sách. Từ lúc bầu đến lúc em sinh là em chỉ có đọc sách thôi. Đau lưng rồi nè. Dạ rất là đau lưng. Dạ đúng rồi, em cũng bị mà không biết tại sao chưa hết. Sanh xong thì nhiều người đau lưng. Lúc mình ăn thai á, cái thai rất là to và cái lưng mình phải ưỡn ra để mình ráng giữ thăng bằng lại để mình đi, đúng không? Cho nên là cái lưng mình nó ưỡn ra, mình đã đau lưng lúc đó rồi. Và sau đó mình sanh xong á thì mới trả lại. Lúc đó mà mình cho con bú mẹ thì cái nhu cầu canxi mình cần rất là cao, mà mình không có ăn uống đầy đủ canxi á thì mình bị loãng xương thì mình cũng đau lưng. Mình ngồi nhiều quá thì mình cũng đau lưng. Đó là về sức khỏe. Nhưng mà còn cái tật hay quên thì sao ta? Tật hay quên. Đúng rồi, tật hay quên của em đó. Trời, em mới nói em quên mất tiêu luôn. Mà trước đó là em chắc cũng hay quên rồi đúng không? Tập tính vô tư quá. Em không có hay hay quên là em đâu. lo nhiều thứ quá. Nhưng mà cái này là em quên sau vài giây luôn á, là vừa tức thì là lúc sau em quên liền luôn. Có một cái tờ giấy em ghi ra hôm nay phải làm gì ghi liền ra, hay là điện thoại em làm trong nốt á? Không, có nghĩa là em ăn, em đi ăn xong tới khi tính tiền em đưa thẻ cho nhân viên rồi cái em cầm bill em coi, xong người ta vô quẹt thẻ xong nó ủa thẻ ra đâu? Chết rồi, đứa nào ăn cắp chết rồi, chết rồi, thẻ đâu mất tiền rồi, xong la làng sùm quá trời, cuối cùng đưa cho nhân viên nó ủa nãy chị đưa em mới tức thì luôn, xong rồi không nhớ, thật sự không nhớ luôn á. Em sinh mổ hả? Dạ em sinh mổ, mà em bị gây mê trong cuộc đời này chắc khoảng 3 lần. Chưa có những cái nghiên cứu nào nói là gây mê thì gây giảm trí nhớ, cũng có thể nó, trong lúc mình ngủ thì nó có thể sắp xếp một số những cái dữ liệu trong não như thế nào đó. Em nghe chị nói là chị là một người nóng tính, nhưng mà em thấy chị như nãy giờ chị kể chuyện em thấy chị đâu có nóng tính gì đâu. Sau khi chị đẻ xong chắc chị hiền lại hả? Cái lần mà hai vợ chồng em cự lộn với nhau, tại vì chồng em nhây, mà gặp em nóng tính nữa thì xong rồi. Chồng chị nhây lắm. Chồng em cũng nhây. Em cũng rất nóng tính. Wow, trời ơi. Có một ly nước, ly C2, anh rót ra anh đưa cho em uống, nhưng mà em hỏi em không uống. Anh cứ nhí vào họng em này nè 4-5 lần vậy đó, em đã bảo là vợ không uống là không uống, anh vẫn cứ lì. Em mới cầm cái ly thủy tinh em mới giục một phát, nó vỡ tung tóe hết. Chắc là cái lúc đó là anh là dùng cái biện pháp để trị em luôn cái tính nóng tính của em. Chồng hỏi bây giờ nếu như vợ có thương con không? Vợ thương thì sao, mà không thương thì sao? Sao anh nói cái này không liên quan đến á. Cái anh bế em lại đặt lại cái chỗ mà thủy tinh vẽ đó. Anh hỏi nếu bây giờ vợ thương con và lại vợ bồng con lên và vợ dọn cái chỗ đó đi. Em lúc đó là em tự nhiên em nghĩ em thương con mà, thì hạ hỏa xuống lại bồng con ra rồi dỗ con nín xong rồi quay lại dọn cái đống thủy tinh đó. Thì từ lần nói lại đi là em không còn, em cũng nguôi rồi chứ không phải là hết hẳn. Dạ. Đúng rồi, là khá nóng tính ha. Dạ.
mình sẽ là tấm gương cho con. Dạ. Mình nói lớn con cũng sẽ nói lớn, mình có hay la lớn thì con cũng sẽ la lớn. Nói nhỏ nhẹ mình sẽ dễ dạy hơn. Chị có gì muốn nhắn gửi cho đến chồng hay là ba mẹ hay là bất cứ ai quan trọng trong cuộc đời của chị không? Em cũng chỉ muốn gửi tới chồng em thôi. Cảm ơn ông xã của em mà lúc nào cũng bên em. Cho dù là không có cho em được cái vật chất như người ta, nhưng mà lúc nào cũng cho em một chỗ dựa tinh thần rất là vững. Mà bản thân em chỉ cần chỗ dựa tinh thần thôi, gì em cũng vượt qua được hết. Mặc dù mình không có tiền nhiều nhưng mà nhà lúc nào cũng ngập tiếng cười, đó là một cái niềm vui. Giống như em mới đầu quen chồng em, chồng em cũng đâu có gì đâu, cũng đâu có kinh tế, cũng đâu có gì đâu mà em vẫn quen đó. Mình cứ bên cạnh người ta những ngày đầu khó khăn, xong này người ta giàu có, người ta sẽ không quên mình đó. Đúng rồi. Em Và cảm ơn. chương trình Chat với mẹ bỉm sữa của chúng ta đến đây là kết thúc rồi. Chương trình được phát sóng vào lúc 15:20 thứ bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Hoặc nếu như chúng ta quá bận rộn, chúng ta có thể xem lại tại kênh YouTube MCV Media hoặc cổng thông tin Love TV. Và các mẹ bỉm sữa ơi, nếu như mà mọi người muốn tham gia chương trình thì chúng ta có thể đăng ký tại fanpage mọi người nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.